Xin chào anh em và chào mừng anh em đã quay trở lại kênh của mình. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ cùng với anh em đến với một cỗ máy dòng UC tỷ lệ 1/100 và được thiết kế bởi Katoki, Negative Gundam với cái bộ Seabuck. Vì là VK cho nên thiết kế hình ảnh trước hộp rất là quen thuộc rồi. Nhân vật chính ở trên nền trắng cùng với những cái thông tin xung quanh. Ở cạnh bên thì chúng ta sẽ thấy một vài hình ảnh giới thiệu. Còn vào phía bên trong, với một cái tạo hình như thế này thì mình nghĩ là mẫu này tương đối nhỏ, ít phụ kiện cho nên Runner cũng tương đối thôi chứ không có nhiều. Mình thấy Runner màu xám chiếm phần lớn nè, có vài Runner màu trắng ở giáp. Và đặc biệt là cái Runner này đây. Đây là cái phần hiệu ứng được giới thiệu là có thể gắn với những cái mẫu Master Race Unicorn Gundam trước đây, nhưng mà đã được làm mới lại, từ chất liệu cho tới mức độ chi tiết. Về chất liệu thì mình thấy độ trong suốt cao hơn. Khi mà chiếu đèn UV vô thì cũng sáng lên rất là đẹp nè. Còn về độ chi tiết thì mức độ cũng đã được gia tăng khá là đáng kể. Có thêm những cái đường rãnh nhỏ và được phân tách thành nhiều khối. Không chỉ có mặt trước, ở mặt sau mình cũng thấy có chi tiết luôn. Còn đây là cái Runner dùng cho cái mẫu Unicorn trước đây ha. Không bàn về chất liệu hay là màu sắc thì ở mặt sau anh em thấy là được làm phẳng luôn. Còn ở cái phần Runner mới thì chi tiết phức tạp hơn. Còn đây là cái độ chi tiết xuất hiện. Mức độ vừa phải vẫn là điểm mạnh trong cái thiết kế mình thấy ở Bandai. Còn chất lượng như thế nào thì anh em có thể yên tâm. Sẽ có hai cái dạng decal xuất hiện. Còn đây là cuốn hướng dẫn. Lần này thì có chia Runner cho từng bộ phận. Ở phía sau vẫn là hướng dẫn dán decal nước. Phần chuẩn bị đã xong rồi, bây giờ sẽ đến với phần tiếp theo khi mà mẫu này đã lắp ráp hoàn thành. Trước khi đến với cái hình dạng chính thức thì chúng ta xem qua cái bộ khung bên trong. Đầu tiên và nổi bật nhất ở cái phần khung này đó chính là cái chiếc máy bay. Đây được gọi là core block, là vị trí kết nối giữa hai phần thân trên và dưới của cỗ máy. Nếu như mà không có chiếc máy bay này thì đây là cái trục bên trong, giống như là một cái dạng xương sống ha. Cái chỗ này khi mà ráp lại sẽ là dạng khớp có khóa cho nên sẽ không rơi ra được. Chúng ta xem tiếp những cái chi tiết máy móc xuất hiện. Với cái mẫu này, khi mà gắn giáp đầy đủ lên, vẫn sẽ lộ ra một phần của cái bộ khung. Cho nên mình thấy các phần cũng khá là đầy đủ. Còn những cái chỗ trống như thế này thì tí nữa sẽ gắn giáp vào che lại. Một cái bộ khung cũng rất là chất lượng rồi ha. Tiếp theo thì sẽ là hình dạng chính thức của cỗ máy Negative Gundam. Nói về thiết kế, đây là cái phần thân cơ bản của mẫu Negative Gundam. Trong tương lai thì chúng ta không chắc là có bộ A-Buck hay là B-Buck không. Nếu như mà có thì chắc chắn sẽ dựa trên cái phần thân cơ bản này. Với chiều cao khoảng 21-22cm. Phần thân này thì mình thấy cũng khá là mảnh mai. Với phần giáp chủ đạo là màu trắng. Phần khung bên trong sẽ có hai màu xám. Và chi tiết khác sẽ có màu cơ bản như là màu vàng, màu xanh, màu đỏ. Khi mà nhìn sơ qua, chúng ta sẽ thấy những cái vị trí lộ bộ khung ra là ở cánh tay nè và cái phần đùi. Đây cũng có thể xem là một cái thiết kế đặc trưng của cỗ máy này. Về tạo hình thì mình thấy có một tí kết hợp giữa Nu Gundam và Unicorn Gundam. Còn về độ chi tiết thì mẫu này làm cực kỳ tốt luôn. Ngoài trừ ngoại hình đã rất là máy móc rồi, chi tiết trên bề mặt giáp cũng được làm cực kỳ tốt. Có thêm những cái chỗ được tách màu và những cái tông màu khác nhau trên giáp. Đối với mô hình của Bandai thì mình thấy điểm mạnh không phải là mức độ chi tiết dày đặc, mà là cảm giác mang lại. Đơn giản nhưng mà vẫn có cái mức cơ khí nhất định. Còn nếu như mà anh em chưa thỏa mãn mức độ chi tiết thì có thêm cái phần decal nước này, một cái thiết kế đặc trưng của cái dòng VK. Anh em dùng những cái cảnh báo màu đỏ này làm điểm nhấn cũng rất là hợp luôn. Tiếp theo là nói về cái máy bay ở giữa thân. Với cái màu cơ bản này thì mình nhớ đến Core Fighter của mẫu RB8 ha. Nhưng mà lần này thì có thêm cái cặp cánh dài hơn. Cái máy bay này thì cũng có buồng lái, mở lên được nè. Bên trong sẽ có minifig nhân vật chính. Còn đây là nhân vật chính khi mà ở cái dạng đứng riêng. Có một điểm, khi mà so sánh với cái hình quảng cáo, nắp của cái buồng lái này không phải là màu xanh mà chỉ là chi tiết trong suốt thôi. Đi kèm theo cái phần máy bay này là những cái bánh xe để mô phỏng lại cái cảnh máy bay khi mà chưa cất cánh. Đó là hình dạng máy bay ha. Tiếp theo là cái dạng chuyển đổi để kết hợp với phần thân. Đầu tiên là chỉnh lại cái chỗ ngồi này, dẫn đứng lên. Xếp hai cái cánh ở phía sau lại.
kéo dài, sau đó là gấp đôi cái phần thân này. Xếp cái cặp cánh này đúng vào cái rãnh ở phía sau. Sau đó là tiếp tục xoay cái cánh này lại. Anh em cũng nên cẩn thận, bước này thì hơi phức tạp với lại khớp nó cũng hơi mỏng manh. Quay trở lại phần thân, cái chỗ này nó sẽ có 4 cái chốt cắm tương ứng với 4 cái bộ đẩy ở máy bay. Chúng ta sẽ trượt xuống đúng vào vị trí thôi. Tuy nhiên thì cái chỗ này nó sẽ không có cái khớp khóa, cho nên bắt buộc chúng ta sẽ phải gắn cái phần thân trên để kẹp cái máy bay này lại. Gạt cái giáp trắng này xuống để khóa lại. Bây giờ thì chắc chắn rồi ha. Ok, đó là một vài đánh giá sơ qua về cái mẫu này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ xem kỹ hơn ở từng bộ phận. Ở cái phần đầu này, một cái thiết kế đậm chất Gundam, có giáp màu trắng, cặp sừng chữ V màu vàng, có chi tiết ở dưới cầm màu đỏ và hai cặp súng nhỏ ở hai bên. Màu sắc được tách ra cũng rất là đã. Nói về cái cặp mắt màu xanh và cảm biến trước và sau, khi mà lắp ráp thì đây chỉ là chi tiết trong suốt thôi. Còn để có được cái màu xanh này thì chúng ta sẽ dùng đến miếng đề can nhựa 3D này. Riêng cảm biến thì anh em xem trước khi dán nè, cái phần đề can có in chi tiết luôn, cho nên khi mà dán lên chúng ta cảm giác được bên trong có chi tiết chứ không đơn giản là một màu như đề can dán bình thường. Cái cảm biến ở phía sau này cũng dán bằng đề can. Đến phần thân, thiết kế ở đây cũng khá là đặc biệt. Nổi bật nhất là cái bộ tản nhiệt hai bên ngực rất là to. Ở giữa thì chúng ta sẽ thấy một phần của cái chiếc máy bay, thậm chí là buồng lái ngay cái chỗ này nó không có giáp bảo vệ luôn. Còn đây là ở phía sau, cái phần bách bắt sẽ được cài vào đây. Mình rất là thích cái thiết kế giáp xếp chồng vào nhau ngay cái chỗ ngực này, cảm giác nhìn rất là cơ khí luôn. Có thêm những cái chi tiết điều gió mà mẫu VK rất hay dùng. Nhưng mà điểm hay lại là cái phần chuyển động, tí nữa chúng ta cùng xem ha. Tiếp đến là phần cánh tay. Thiết kế ở đây sẽ có một phần không có giáp, lẫn cái phần khung xương bên trong. Cái giáp vai này với hai màu xám trắng phối với nhau, có thêm những cái chi tiết được tách màu. Phần giáp trắng ở cánh tay. Về phần bàn tay này thì chúng ta sẽ có hai dạng. Một dạng là bàn tay tĩnh đang nắm như thế này, có thêm một cái cặp bàn tay động nữa. Cái bàn tay này sẽ có cử động ở những cái ngón tay. Cái chỗ này thì chúng ta sẽ không thể cắt rời ha, do là có 3 ngón tay nhưng mà chỉ có 2 cái khớp kết nối thôi. Ở giữa lòng bàn tay thì sẽ có một cái chốt để có thể cầm được vũ khí. Tiếp theo là phần thân dưới, sẽ có đầy đủ những cái lớp giáp. Cái giáp phía trước này thiết kế sẽ có hai màu phối với nhau, còn những cái chỗ màu xám này là được tách màu để tạo vẻ cơ khí. Hai bên là cái dạng giáp hai lớp. Ở phía sau cũng có hai màu giáp và những cái chi tiết màu xám. Có cái rãnh để có thể gắn phụ kiện. Ở giữa này là cái nắp có thể mở ra được. Cái chỗ này cũng dùng để trang bị vũ khí. Chúng ta sẽ có cái chi tiết này, sau đó là gắn hai cán kiếm năng lượng vào đây. Mở cái nắp ở phía dưới sẽ có cái lỗ để gắn lên chân đế. Mặt bên trong của những cái váy này có thêm một cái lớp màu xám đậm chất cơ khí, nhìn cũng rất là đẹp. Đến phần chân, thiết kế ở đây có cái phần đùi không có giáp, lộ cái bộ khung màu xám bên trong. Từ phần gối trở xuống sẽ có giáp trắng, những chi tiết tách màu. Cái phần cổ chân này nhìn cũng giống như là không có giáp ha. Còn đây là cái phần bàn chân. Về bộ bách bắt, thêm một cái thiết kế được kết hợp giữa Unicorn Gundam và Nu Gundam. Cái chỗ này thì chúng ta sẽ phải xử lý nhiều hơn một tí, do là nhiều chi tiết cho nên ghẻ lỗ to và nhiều. Có phần giáp có thể mở ra được và một cái lỗ để gắn phần khiên. Để trang bị lên thì chúng ta sẽ cài vào giống như là mẫu Unicorn Gundam. Tiếp theo sẽ nói về biên độ cử động. Cái phần đầu này thì được kết nối với thân bằng chi tiết cổ, có rất là nhiều khớp. Đầu tiên là khớp ở thân, thêm một cái khớp ở trên cái phần cổ,
và khớp tròn kết nối với đầu. 3 khớp kết nối, không có chi tiết cản trở cho nên biên độ ở đây rất là tốt. Có thể xoay lắc được, ngước lên, cúi xuống thoải mái luôn. Về phần thân này thì do thiết kế có cái máy bay ở giữa, cho nên cái phần ngực này nó sẽ không có khớp. Chỉ có những cái cử động ở giáp để mở phần buồng lái này thôi. Thay vào đó thì khớp của cái phần thân này nó sẽ tập trung xuống phần thân dưới. Chỗ này thì cũng khá là hay, anh em xem nào. Khi mà lắc qua hai bên, giáp hai bên nó cũng di chuyển theo ha. Còn khi mà gập, cái phần giáp ở phía trước này nó sẽ trượt xuống theo phương thẳng đứng, sẽ không nghiêng như là những cái mẫu trước đây. Một thiết kế khá là hay. Còn khi mà xoay thì đơn giản hơn, một cái khớp trục ở phần thân dưới. Một cái thiết kế khắc phục được hạn chế khi mà không có khớp gắn ở ngực. Tiếp theo là khớp hỗ trợ cho phần cánh tay. Cái khớp này thì có thể kéo dài ra, biên độ chỗ này cũng được gia tăng rất là đáng kể. Có thể đẩy phần tay ra phía trước, ở phía sau cũng được. Giơ cao lên được thêm một tí. Cái chỗ thân này cũng có thể kéo rộng ra để có một tí chuyển động, nhưng mà mình thấy hiệu quả nó không có đáng kể. Cái phần tay có thể xoay tròn. Cái phần giáp vai này có thể dỡ lên xuống độc lập. Việc này sẽ giúp cho cánh tay có thể giơ cao lên. Có khớp xoay. Biên độ gập ở cùi chỏ cũng rất tốt. Cũng có chuyển động đi kèm. Phía dưới này cũng có khớp xoay. Có thể lắc nhẹ nữa. Và khớp ở cổ tay. Đến phần thân dưới, giáp trước này thì được kết nối bằng một cái khớp chữ L như thế này. Có thể xoay ngang, dỡ cao lên được như đây. Váy hai bên này thì có thể mở ra, dỡ cao lên và xoay. Ở phía sau, hai váy này cũng có thể dỡ cao lên được. Đến phần chân, có một cái khớp ở háng để hỗ trợ cho biên độ, giúp cho phần chân này có thể đá được ra phía trước tầm khoảng 90 độ. Ở phía sau cũng tầm 90 độ. Dang ngang cũng tầm 90 độ luôn. Có khớp xoay ở đùi. Còn đây là khớp gập ở gối. Anh em xem những cái chuyển động đi kèm nào. Đầu tiên là phần giáp gối và mảnh giáp che ở phía sau. Biên độ khi mà gập cũng rất là sát. Mảnh giáp che này có thể mở lên. Và khớp ở bàn chân có thể đá lên, xoay, lắc qua hai bên. Bàn chân này cũng có cử động. Ở phía dưới bàn chân cũng có hai cái móng mở ra được. Một cái bộ khớp theo mình thấy cũng khá là tốt. Biên độ vừa đủ để thực hiện hầu hết những cái tư thế, cho nên anh em có thể yên tâm tạo dáng. Đó là về thiết kế cơ bản của mẫu Negative Gundam. Tiếp theo, điểm đặc biệt quan tâm nhất ở cái mẫu này đó chính là bộ xi bắc. Ngay từ lúc giới thiệu thì mình có thắc mắc là bộ giáp này trang bị lên như thế nào, cách thay đổi có phức tạp hay không, độ chắc chắn và ảnh hưởng như thế nào đến biên độ cử động. Mình sẽ cùng với anh em xem thử ha. Trải nghiệm lần này chắc chắn sẽ rất là mới bởi vì nó chưa có trước đây. Đầu tiên là về phần ngực này, chúng ta sẽ mở cái giáp này lên, mở rộng cái phần giáp nhỏ ngay cái chỗ này. Nó sẽ hơi khó một tí. Ở bên trong sẽ có một cái rãnh. Kéo hạ cái phần giáp bên dưới xuống. Sau đó là gắn cái giáp Psycho-Frame vào, kẹp lại. Thêm cái chi tiết bên dưới này. Đây là cái chi tiết súng ở vai của Unicorn Gundam ha. Qua đến phần vai thì chúng ta sẽ trượt cái phần giáp này ra, lộ ra một cái lỗ kết nối. Chúng ta sẽ gắn Psycho-Frame vào đây. Thêm một cái mảnh to được trượt vào như thế này. Đến phần cánh tay, cái chỗ này có thể trượt ngang ra. Bên trong sẽ có một cái khớp nhỏ. Mở ra để gắn chi tiết Psycho-Frame vào. Sau đó là trượt lại vị trí cũ thôi. Tiếp đến là phần thân dưới. Chúng ta sẽ mở hai cái phần giáp này, lấy cái chi tiết màu xanh đậm này ra. Sau đó là thay bằng chi tiết Psycho-Frame, xếp cái giáp này lại. Đến cái phần váy trước này, chúng ta sẽ kéo hạ cái mảnh giáp này xuống một tí để có thể lấy được cái phần giáp trắng này ra. Thay cái phần giáp trắng này bằng cái bộ khung Psycho-Frame.
Đến phần váy hai bên thì chỉ cần mở ra, gắn chi tiết vào, sau đó là kẹp lại. Còn ở phía sau sẽ mở rộng cái phần giáp này ra hai bên, sau đó là gắn cái bộ đẩy ở phía dưới. Tiếp đến là phần chân sẽ có hơi phức tạp hơn. Chúng ta sẽ mở cái phần giáp đùi này ra. Ở bên trong sẽ có một cái cơ chế khá là hay. Khi mà gạt cái phần chốt này thì cái chi tiết nó sẽ đưa ra vô, tạo một cái khoảng trống cho chi tiết cycle frame. Sau đó là gắn cái giáp đùi lại. Đến phần gối, đầu tiên là sẽ gập lại. Chúng ta sẽ mở cái phần giáp này ra, chỉnh những cái khớp bên trong. Chỗ này thì anh em nên chú ý làm kỹ. Nếu như làm đúng thì mọi thứ nó sẽ khớp với nhau thôi. Sau đó là cài lại cái giáp gối. Tiếp đến là khớp ở cổ chân. Chỉ cần tháo ra, gắn cái chi tiết cycle frame vào. Sau đó là gắn cái phần chân trở lại. Chỗ này thì anh em chỉ cần chú ý trái phải là được. Cái phần bàn chân này cũng có thay đổi. Gập bàn chân này xuống, mở cái giáp trắng này lên. Sau đó là gắn vào đây. Khi mà trượt để gắn vào thì cũng rất là mượt. Về phần mách bắt thì chúng ta sẽ mở ra, lấy nguyên một cái mảng chi tiết này, thay thế bằng chi tiết cycle frame. Sau đó là gắn lại những cái chi tiết thôi, bao gồm cán kiếm năng lượng. Tại vì đây là một cái bản prototype của Nu Gundam, cho nên sẽ có một tí liên quan. Nếu như mà anh em có bộ cánh final của Nu Gundam thì có thể gắn vào đây được luôn ha. Và đây là cái hình dạng khi mà Negative Gundam cùng với bộ C-Buck. Do thiết kế ban đầu của cái mẫu này không phải là dạng chuyển đổi, cho nên bắt buộc chúng ta sẽ phải tự thay thế những cái chi tiết này. Nhờ vậy mà chúng ta cũng được xem những cái thiết kế mới. Khi mà gắn cái bộ C-Buck này lên thì độ ngầu cũng được gia tăng rất là đáng kể. Những cái cycle frame màu hồng rất là nổi bật, phát sáng khi mà chiếu đèn UV luôn nè. Nói về cái bộ khung, do là có thể sử dụng chéo với những mẫu trước đây, nếu như mà anh em có điều kiện thì làm cái bộ màu xanh, nhìn cũng rất là đẹp. Hoặc nếu như mà anh em không thích thì chúng ta cũng được cho đi kèm một cái bộ cycle frame màu xám, mô phỏng lại trạng thái khi tắt. Hình dạng thì không có thay đổi, nhưng mà mình thấy màu sắc cũng ảnh hưởng. Anh em thích dạng nào hơn? Tiếp đến là nói về vũ khí. Ở cái mẫu này thì mình không quá kỳ vọng vào cái phần này, tại vì nó khá là đơn giản. Đầu tiên là có một cây súng. Thiết kế và màu sắc cũng đơn giản thôi. Ở bên trong cũng có chi tiết, nhưng mà gắn đầy đủ lên thì chúng ta không có thấy nhiều. Cái súng này cũng có tương tác để thay đổi hình dạng. Cái phần băng đạn này có thể tháo ra, gắn vào được ở phía sau váy. Còn cái khẩu súng có thể tháo ra cái phần cảm biến, thay cái nòng súng. Thiết kế cây súng này cũng thay đổi ra ha. Một cái cây súng dành cho cái cỗ máy Zegan. Còn để trang bị lên cũng có một tí đặc biệt. Cái chỗ tay cầm này sẽ có một cái chốt nhỏ. Chúng ta lấy ra, cài vào cái lòng bàn tay. Sau đó là gắn ngược vào cây súng. Thiết kế này sẽ làm cho cái việc cầm súng thuận tiện hơn và chắc chắn hơn. Tiếp đến là một cái khiên. Cũng là một cái thiết kế kết hợp giữa Unicorn và Nu Gundam. Phía trước sẽ có chi tiết cycle frame nè. Cái chỗ này chúng ta cũng có thể thay đổi thành chi tiết màu xám. Ở phía sau sẽ có nhiều lớp, nhiều màu sắc hơn. Có chi tiết đầu đạn được trang bị. Cái phần khiên này có thể gắn ở phía sau bách bắt bằng cái chốt này. Còn để trang bị lên thì chúng ta cần đến phụ kiện. Sẽ có hai cái khớp cài vào cánh tay. Độ chắc chắn bây giờ được gia tăng lên rất là nhiều. Cuối cùng là phần cán kiếm năng lượng, đơn giản cùng với cái phần hiệu ứng đi kèm. Cái phần cán kiếm này nếu mà không cầm trên tay sẽ được trang bị vào phía sau vách bắt. Ok, đó là những gì mình thấy được ở cái mẫu này. Mẫu Master Ray mới nhất được thiết kế bởi Katuki. Anh em thấy sao? Sẽ có ý kiến về tạo hình của cái em này. Do là cái phần giáp nó hơi lạ, nhưng mà đây cũng là cái tạo hình đặc trưng của em nó rồi. Đối với mình, trải nghiệm ở cái mẫu này rất là tốt, đặc biệt là quá trình trang bị cái bộ C-Buck. Chúng ta có thể thấy được những cái thiết kế mới xuất hiện. Cử động khi mà trang bị cái bộ này lên cũng rất là thoải mái, không có vấn đề gì.
Còn về cái điểm mà mình không thích, có thể là do có nhiều khớp để thay đổi, cho nên độ cứng cáp ít nhiều cũng bị ảnh hưởng. Cái phần cánh tay này với một cái khớp trục, khi mà gắn khiên lên nó có hơi hướng bị hạ xuống. Chúng ta sẽ phải canh chỉnh tạo tư thế với cái phần khiên này. Khi mà lắp ráp, có một vài chỗ có ghẻ rất là to, cho nên đòi hỏi quá trình xử lý kỹ hơn. Cuối cùng, hy vọng là trong tương lai sẽ có thêm cái bộ A-Buck hay là B-Buck để gia tăng thêm phụ kiện cho em nó. Phụ kiện ở mẫu này thì có hơi đơn giản. Và với những cái điểm như vậy thì đây là huy chương của mình. Một cái mẫu rất là đáng thử qua, đặc biệt là trong cái thời điểm mà mẫu Master Race mới ít dần đi. Còn bây giờ, cảm ơn em đã dành thời gian theo dõi hết video này. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Bye bye!